thỉnh thoảng cúi xuống hỏi con vài câu, nắm tay con thật chắc để bé không chạy quá xa. Nhiều thành viên đoàn phim nhìn thấy cảnh tượng ấy đều trao nhau ánh mắt khó tả, không phải ánh mắt tò mò thị phi, mà là cảm giác dịu dàng, bởi giữa không gian nghệ thuật đầy bận rộn ấy lại xuất hiện một khoảnh khắc gia đình ấm áp hiếm hoi. Khi Triệu Lệ Dĩnh từ xa bước lại, mặc trên người bộ trang phục cổ trang đang dùng cho cảnh quay, gương mặt vẫn còn dấu vết phấn son nhưng ánh mắt lại tỏa ra sự ngạc nhiên vui mừng rất thật. Cô không chạy ào đến như hình ảnh trong các bộ phim ngôn tình, cũng không tỏ ra bất ngờ quá mức, nhưng bước chân cô dường như nhanh hơn, ánh nhìn dịu lại hẳn khi thấy con trai đang vẫy tay với mình. Cậu bé lập tức nở nụ cười rạng rỡ, chạy đến ôm lấy chân mẹ. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống bế con lên, gương mặt cô tự nhiên mềm lại như nước. Dù đang mặc đồ cổ trang nặng nề, cô vẫn xoay người để đỡ con một cách thuần thục và quen thuộc. Như thể khoảnh khắc này, cô không còn là minh tinh đang quay phim mà chỉ là một người mẹ đang đón con trong vòng tay sau một ngày xa cách. Phùng Thiệu Phong đứng bên cạnh, ánh mắt bình thản nhưng đong đầy sự ấm áp kín đáo. Dường như anh không muốn phá vỡ khoảnh khắc mẹ con đoàn tụ nên chỉ lặng lẽ quan sát, thỉnh thoảng mỉm cười nhẹ. Một vài nhân viên phụ trách ánh sáng đi ngang còn khẽ nói với nhau, đây chắc chắn sẽ trở thành chủ đề nóng nếu có ai chụp được. Sau khi trò chuyện cùng con một lúc, Triệu Lệ Dĩnh xin đoàn phim nghỉ giải lao sớm hơn mọi ngày. Cô tháo lớp mũ đổi sang trang phục đơn giản rồi đi cùng hai bố con ra khỏi phim trường. Không có